Cuối thế kỷ 18, miền Nam Đại Việt không hề yên ả như vẻ ngoài của những dòng sông lặng lẽ. Ẩn sau sự thanh bình ấy là một cơn sóng ngầm. Và rồi nó bùng nổ thành trận rạch gầm Xoài Mút, một trong những trận đánh khiến cả Đông Nam Á phải nhìn lại sức mạnh quân sự của Đại Việt. Lúc bấy giờ, Gia Định đang nằm dưới quyền kiểm soát của Nguyễn Ánh, vị chúa trẻ của dòng họ Nguyễn, người sau này sẽ trở thành vua Gia Long. Tuy nhiên, một thế lực mới đang trỗi dậy mạnh mẽ từ miền Trung, Tây Sơn. Nghĩa quân Tây Sơn từng đánh bại cả hai thế lực lớn nhất thời đó, chúa Trịnh ở Bắc Hà và chúa Nguyễn ở phương Nam. Người đứng đầu không ai khác chính là Nguyễn Huệ, anh hùng áo vải, một thiên tài quân sự, mang khát vọng thống nhất đất nước. Nhưng con đường ấy không hề dễ dàng khi tình hình chính trị khắp nơi đang rối ren, phân hóa. Sau khi bị Tây Sơn đánh bật khỏi Gia Định, Nguyễn Ánh chỉ kịp đem theo một số thuộc hạ trung thành, trốn thoát trong gang tấc, và ông không chấp nhận mất tất cả. Ông tìm đến một đồng minh ở phía Tây. Năm 1784, Nguyễn Ánh cầu cứu vua Xiêm, tức Thái Lan ngày này. Vua Xiêm Rama I không chỉ đồng ý giúp mà còn nhân cơ hội này đưa quân can thiệp vào Đại Việt, với tham vọng mở rộng ảnh hưởng. Cuối năm đó, quân Xiêm, một lực lượng đông đảo, tràn vào vùng đồng bằng sông Cửu Long. Họ phối hợp với Nguyễn Ánh để tấn công Tây Sơn. Miền Tây Nam Bộ lúc này chẳng khác gì một thùng thuốc súng đang trực chờ phát nổ. Một bên là quân Tây Sơn, bên kia là liên quân Xiêm Nguyễn kéo đến ồ ạt, khí thế ngút trời. Trước tình hình đó, Nguyễn Huệ đích thân dẫn quân vào Nam. Nhưng ông không đánh ngay. Ông dành thời gian quan sát kỹ địa hình, lực lượng và đặc biệt là tâm lý quân địch. Ông hiểu rất rõ, để đánh thắng một đội quân lớn như quân Xiêm không thể chỉ dựa vào sức mạnh. Phải có mưu lược và phải ra tay đúng thời điểm. Hai bên bắt đầu chuẩn bị cho một cuộc đụng độ lớn. Nhưng nếu so sánh về lực lượng thì sự chênh lệch là rất rõ ràng. Phía Tây Sơn, Nguyễn Huệ chỉ có khoảng 20.000 quân. Lực lượng này gồm 55 tàu chiến cùng hơn 100 thuyền buồm và xuồng nhỏ. Vũ khí tuy được xem là hiện đại vào thời điểm đó, nhưng quân số vẫn ít hơn đối phương rất nhiều. Trong khi đó, liên quân Xiêm Nguyễn mang đến một đạo quân hùng hậu. Khoảng 20.000 lính thủy, thêm 20.000 bộ binh, gần 300 chiến thuyền. Và còn có từ 3.000 đến 4.000 quân của Nguyễn Ánh phối hợp tác chiến. Tức là nếu so về số lượng, lực lượng của Tây Sơn chỉ bằng một nửa, thậm chí có thể còn ít hơn so với liên quân Xiêm Nguyễn. Nhưng điều mà Nguyễn Huệ có lại chính là thứ khiến đối phương không thể ngờ tới. Đó là chiến thuật, là sự linh hoạt và là một kế hoạch được chuẩn bị vô cùng kỹ lưỡng. Trận rạch gầm Xoài Mút vì thế không đơn thuần chỉ là một cuộc đụng độ quân sự. Nó là nơi mà Nguyễn Huệ thể hiện tài thao lược xuất chúng. Và chỉ trong một buổi sáng ngắn ngủi, cục diện toàn bộ miền Nam đã hoàn toàn thay đổi. Đầu năm 1785, liên quân Xiêm Nguyễn dồn lực lượng về vùng Mỹ Tho, dọc theo sông Tiền. Theo ghi chép, quân đóng rải rác từ Mỹ Tho đến Trà Tân, kéo dài suốt mấy chục dặm. Hai tướng chỉ huy bên phía Xiêm, Chiêu Tăng và Chiêu Xương tin chắc rằng Tây Sơn không thể chống nổi. Nhưng họ đâu biết rằng Nguyễn Huệ đã âm thầm có mặt tại miền Nam. Ông cho đóng quân tại Định Tường, tức tỉnh Tiền Giang ngày nay, và ông vẫn chưa ra tay. Thay vào đó, ông lặng lẽ cho người đi do thám. Từng vị trí đóng quân, từng tuyến đường rút lui của địch đều được nắm rõ. Rồi ông phát hiện ra điểm yếu chí mạng. Quân Xiêm đóng quân quá rải rác. Và từ đó, một cái bẫy bắt đầu được giăng ra, một trận đồ thủy chiến với trung tâm là đoạn sông giữa rạch gầm và Xoài Mút. Đây là một khúc sông hẹp, nhiều cù lao, nhiều bãi cạn, rất lý tưởng để mai phục. Nguyễn Huệ cho đặt đại bác ở hai bên bờ, bố trí cọc ngầm dưới nước, giấu quân trong các lùm cây. Thậm chí, ông còn cho một số thuyền nhỏ giả làm tàu tiếp tế để đánh lừa đối phương. Đêm trước trận đánh, mọi thứ đã sẵn sàng. Nguyễn Huệ quyết định ra tay. Sáng ngày 19 tháng 1 năm 1785, tức 18 tháng Chạp năm Giáp Thìn, một nhóm nhỏ quân Tây Sơn bất ngờ xuất hiện, khiêu khích rồi giả vờ tháo chạy. Liên quân Xiêm Nguyễn lập tức huy động toàn bộ chiến thuyền truy đuổi. Nhưng khi đoàn thuyền vừa lọt vào đoạn sông hẹp giữa rạch gầm và Xoài Mút, Nguyễn Huệ lập tức hạ lệnh tấn công.
Tiếng đại bác vang rền từ hai bên bờ, bão rít xé không trung, khói đạn mù mịt. Những chiến thuyền lớn bị bắn thủng, bốc cháy rồi chìm nghỉm giữa dòng. Tàu phía sau hoảng loạn, dẫm đạp lên nhau, mắc cạn hoặc trúng cọc ngầm. Nước sông đỏ ngầu. Tiếng quân Tây Sơn đồng loạt xung phong vang dội cả khúc sông, nhưng vẫn chưa dừng lại. Từ phía sau, thủy binh Tây Sơn bất ngờ đánh ập vào. Đội hình liên quân bị chia cắt, lính Xiêm tiến không được, lui cũng không xong. Nhiều người hoảng loạn nhảy xuống sông rồi chết chìm trong dòng nước xoáy. Một số cố gắng chạy về hướng Trà Tân nhưng đã bị mai phục từ trước. Trận đánh chỉ diễn ra trong vài giờ. Kết quả là một thảm bại hoàn toàn cho liên quân. Hai tướng Chiêu Tăng và Chiêu Xương phải cải trang lần theo đường rừng để thoát thân về Xiêm. Còn Nguyễn Ánh một lần nữa thất thế, phải bỏ chạy về Hà Tiên rồi trốn sang Xiêm để lánh nạn. Theo sách Khâm Định Việt Sử Thông Giám Cương Mục, đây là một trận thắng tiêu biểu của quân Tây Sơn. Chỉ trong một buổi sáng, đạo quân hùng hậu của Xiêm gần như bị quét sạch. Đây được xem là trận thủy chiến lớn nhất của Việt Nam trong thế kỷ 18. Không chỉ bởi quy mô mà còn bởi sự táo bạo trong cách đánh và chiến lược xuất sắc của Nguyễn Huệ. Nhưng điều khiến người đời nể phục hơn cả là việc Nguyễn Huệ không hề truy kích sau chiến thắng. Thay vào đó, ông cho thu dọn chiến trường, cấp thuốc cho thương binh, chôn cất tử sĩ cả hai bên. Ông còn chủ động gửi thư cho vua Xiêm Rama đệ nhất, khẳng định rằng ông chỉ đánh khi bị xâm phạm, hoàn toàn không có ý thù nghịch lâu dài. Chính cử chỉ ấy đã khiến triều đình Xiêm phải nhìn lại cách tiếp cận với Đại Việt. Và suốt nhiều năm sau đó, Xiêm không còn dám can thiệp quân sự vào nội bộ nước ta nữa. Trận rạch Gầm Xoài Mút vì thế không chỉ là một chiến thắng quân sự, nó là bài học sâu sắc về cách lấy mưu thắng lực, là nghệ thuật đánh nhanh, gọn, quyết đoán. Nguyễn Huệ không chỉ là người giỏi cầm quân, ông còn là một nhà chính trị sắc sảo, biết dừng đúng lúc, biết giữ hòa khí sau chiến thắng. Sau trận đại thắng ở rạch Gầm Xoài Mút, cả vùng Nam Bộ như bừng tỉnh. Quân Xiêm rút sạch, không dám quay lại. Còn Nguyễn Ánh, người từng có trong tay cả vùng đất phương Nam, giờ đây phải lưu vong sang đất Xiêm, bắt đầu chuỗi năm dài sống nương nhờ nơi đất khách. Từ góc nhìn quân sự, đây là một trong những chiến thắng thủy chiến lớn nhất trong lịch sử Việt Nam. Quân Tây Sơn với lực lượng ít hơn rất nhiều đã tiêu diệt gần như toàn bộ đạo quân viễn chinh của Xiêm. Nhưng giá trị thật sự của trận đánh này không nằm ở con số, mà ở chỗ nó đã làm thay đổi cả cục diện khu vực. Trước hết, với Xiêm La, tức Thái La ngày nay, thất bại ở rạch Gầm Xoài Mút là một cú sốc lớn. Trận thua ấy buộc họ phải nhìn lại tham vọng bành trướng về phía đông. Vua Xiêm Rama đệ nhất sau đó không chỉ rút quân mà còn tạm thời từ bỏ ý định can thiệp vào nội tình Đại Việt. Suốt gần 30 năm sau, Xiêm không có thêm bất kỳ hành động quân sự đáng kể nào với vùng đất này. Trong lịch sử bang giao giữa hai nước, đây là một bước ngoặt quan trọng khi phía đối phương nhận ra rằng Đại Việt không phải là mảnh đất dễ khuất phục. Đối với Nguyễn Ánh, đây không chỉ là một trận thua, mà là một thất bại khiến ông mất hẳn chỗ đứng trong nước suốt một thời gian dài. Nguyễn Huệ không truy đuổi đến cùng, có thể bởi ông muốn giữ ổn định trong nước hơn là tiêu diệt đối thủ tận gốc. Nhưng sau trận đánh ấy, ảnh hưởng của Nguyễn Ánh gần như bị xóa trắng ở miền Nam. Phải đến hơn một thập kỷ sau, nhờ sự giúp sức từ Pháp và nhiều biến động khác, Nguyễn Ánh mới dần quay lại chính trường, rồi sau cùng dựng nên triều Nguyễn. Còn với nhân dân miền Nam, trận thắng mang lại một sự yên ổn rõ ràng. Vùng đất từng bị giày xéo, bị bắt cống nạp, bị đòi dâng người, giờ đã được giải phóng hoàn toàn. Dân chúng biết ơn Nguyễn Huệ, người từ phương xa đến, nhưng hành xử đầy khí chất của một bậc minh quân, thắng không kiêu, lui không để lại oán hận, lấy nhân nghĩa làm gốc trong trị quốc. Đặc biệt, cách Nguyễn Huệ đối đãi với tù binh, thương binh và dân chúng sau trận đánh là một điểm sáng hiếm có. Theo sách Khâm Định Việt Sử Thông Giám Cương Mục, ông cho mai táng tử sĩ đàng hoàng, cho người chữa trị thương binh cả hai bên. Tuyệt đối không có hành động trả đũa tàn bạo. Hành động ấy không chỉ khiến uy tín của ông tăng mạnh, mà còn khiến hình ảnh quân Tây Sơn, vốn từng bị nhiều thế lực gáng cho tiếng xấu, dần được nhìn nhận một cách công bằng hơn. Nhìn rộng hơn, trận rạch Gầm Xoài Mút thể hiện một tư duy quân sự cực kỳ sắc bén của Nguyễn Huệ. Ông không chỉ là người đánh đâu thắng đó, mà còn biết chọn thời điểm, cách đánh và địa điểm một cách khôn ngoan. Thay vì sa vào những trận giằng co kéo dài, ông luôn chủ trương đánh nhanh, gọn, dứt điểm, hạn chế tối đa tổn thất cho binh sĩ. Chiến thuật dẫn dụ địch vào thế trận đã chuẩn bị sẵn,
không chỉ là cách tận dụng địa hình, mà còn là nghệ thuật điệu hồ ly sơn theo đúng tinh thần binh pháp cổ điển. Nhưng khác với lý thuyết suông, Nguyễn Huệ triển khai cực kỳ linh hoạt. Ông bố trí binh lực hợp lý, chỉ đạo nhịp nhàng từ pháo binh, bộ binh đến thủy binh, gần như không để lộ sơ hở. Chính nhờ những chiến tích như vậy, chỉ ít lâu sau đó, Nguyễn Huệ đã trở thành vị vua Quang Trung, người đánh tan 29 vạn quân Thanh trong trận Ngọc Hồi Đống Đa, khẳng định vị trí của một trong những nhà quân sự kiệt xuất nhất trong lịch sử Việt Nam. Dù vậy, điều đáng tiếc là Triều Tây Sơn không kéo dài. Sau khi Nguyễn Huệ mất vào năm 1792, nhà Tây Sơn nhanh chóng suy yếu vì nhiều nguyên nhân. Nội bộ chia rẽ, chính sách mất lòng dân và sự trở lại đầy toan tính của Nguyễn Ánh. Nhưng những di sản của Nguyễn Huệ như trận rạch Gầm Xoài Mút thì vẫn còn mãi. Ngày nay, khi nhắc đến ông, người ta không chỉ nói đến những chiến công lẫy lừng, mà còn nhắc đến một biểu tượng của trí tuệ, lòng dũng cảm và tinh thần dân tộc. Ông không đánh trận vì quyền lực cá nhân, mà vì sự thống nhất đất nước, vì sự yên ổn của người dân. Trận rạch Gầm Xoài Mút là một trang sử không thể bỏ qua nếu muốn hiểu vì sao thế kỷ 18 lại là thời kỳ vừa biến động vừa hào hùng của đất nước. Nó là minh chứng rằng dù đất nước chia cắt, nội loạn, thì trong cơn nguy biến vẫn có những con người đủ bản lĩnh để xoay chuyển thời cuộc. Và cũng qua đó, chúng ta hiểu rằng lịch sử không phải là những dòng chữ khô khan trong sách vở, mà là máu thịt của tổ tiên, là trí tuệ của dân tộc, là dấu ấn của những con người từng sống, từng chiến đấu để chúng ta có một đất nước như hôm nay. Nếu bạn thấy những câu chuyện như thế này có giá trị, hãy nhấn đăng ký kênh Sử Ký Việt để cùng nhau lan tỏa những trang sử hào hùng. Chúng tôi sẽ tiếp tục mang đến những nội dung lịch sử hấp dẫn, dễ tiếp cận và chính xác dành cho tất cả mọi người.